Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Nguyễn Loan Channel. Hôm nay mời mọi người đến với một video về động vật có xương sống. Như chúng ta cũng đã biết, động vật được chia làm hai nhóm. Đó là nhóm động vật không xương sống, là trong cơ thể chưa có xương cột sống. Nhóm thứ hai là nhóm động vật có xương sống, là trong cơ thể đã có xương cột sống, và từ lớp cá trở đi trong cơ thể đã có xương cột sống. Và chúng ta cũng đã có một video về động vật không xương sống bao gồm 4 ngành. Đó là ngành ruột khoang, các ngành giun, ngành thân mềm và ngành chân khớp. Và nếu ai chưa đăng ký kênh thì chúng ta sẽ vui lòng đăng ký kênh để theo dõi các video của kênh Nguyễn Loan Channel nhé. Và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu một video về nhóm động vật có xương sống bao gồm 5 lớp: lớp cá, lớp lưỡng cư, lớp bò sát, lớp chim và lớp thú. Trước nhất chúng ta đi tìm hiểu về lớp cá. Cá là động vật có xương sống, sống hoàn toàn ở trong nước, bơi bằng vây, hô hấp bằng mang. Và cá đa dạng về loài, có khoảng 33.600 loài cá được xác định trên toàn thế giới. Cá sống ở các môi trường như nước mặn, nước ngọt, nước lợ. Chúng đa dạng về loài, phong phú về số lượng cá thể trong loài, với các loại cá được thấy ở đây như cá ngựa, cá mao tiên, cá mập, các loại cá ở nước ngọt như cá rô phi, cá chép. Và lớp cá được chia làm hai lớp: lớp cá sụn và lớp cá xương. Lớp cá sụn có bộ xương hoàn toàn bằng sụn, khe mang trần, miệng nằm ở mặt bụng. Lớp cá xương có bộ xương hoàn toàn bằng chất xương, có xương nắp mang và miệng nằm ở mặt lưng, ví dụ như cá chép. Cá sống ở các tầng nước khác nhau như tầng mặt, tầng giữa và tầng đáy. Với các cá sống ở tầng mặt, thiếu nơi ẩn náu, cơ thể luôn thon dài và đặc biệt khúc đuôi rất khỏe và di chuyển rất nhanh. Các cá ở tầng giữa và tầng đáy có nhiều nơi ẩn náu thì cơ thể ngắn hơn và di chuyển chậm hơn. Sự phân tầng của cá sẽ giúp cho cá thích nghi được với các chế độ ăn ở các tầng nước khác nhau và tận dụng được các nguồn thức ăn có sẵn ở ngoài thiên nhiên. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu về lớp lưỡng cư với các đại diện như cóc nhà, ếch cây, chậu tràng, ếch đồng. Chúng có đặc điểm vừa ở cạn vừa ở nước, sống gần nơi vực nước, da trần ẩm ướt, hô hấp bằng phổi và da, trong đó hô hấp qua da là chủ yếu. Về độ đa dạng, lưỡng cư có khoảng 4.000 loài. Việt Nam phát hiện 147 loài, được chia thành 3 bộ: bộ lưỡng cư có đuôi, bộ lưỡng cư không đuôi và bộ lưỡng cư không chân. Bộ lưỡng cư có đuôi là có chân và có đuôi như cá cóc tam đảo. Bộ lưỡng cư không đuôi là không có đuôi, ví dụ như là ếch ngương, chậu tràng, nhái, cóc, ếch. Bộ lưỡng cư không chân bao gồm các loại như ếch giun, cơ thể hoàn toàn không có chân và mình rất dài. Lưỡng cư sống gần nơi vực nước bởi vì chúng sinh sản trong nước. Trải qua quá trình thụ tinh, ếch sẽ đẻ trứng trong nước và trứng nở thành nòng nọc. Nòng nọc có hình thái khác với ếch bố mẹ ban đầu. Chúng cũng hô hấp bằng mang, và sau đó nòng nọc mọc chân, rụng đuôi và trở thành ếch con. Ếch con lại tiếp tục phát triển thành ếch trưởng thành. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu về lớp động vật có xương sống thứ ba, lớp bò sát, sống hoàn toàn ở cạn, da khô, có vảy sừng, hô hấp bằng phổi. Lớp bò sát có khoảng 6.500 loài, chia làm 4 bộ: bộ đầu mỏ có kỳ nhông, nước Tân Tây Lan; bộ rùa, bộ có vảy, bộ cá sấu; bộ rùa với rùa nối vàng, ba ba đồi mồi; bộ có vảy gồm thằn lằn, thạch sùng và các loại rắn như rắn lục đuôi đỏ, rắn hổ mang, rắn cặp long, cặp nia; bộ cá sấu như cá sấu xiêm, cá sấu hoa cà. Và đây là hình ảnh một số động vật của lớp bò sát. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu lớp động vật có xương sống thứ tư, đó là lớp chim. Lớp chim thích nghi với đời sống bay lượn trên không. Lớp chim có đặc điểm thân hình thoi, mình phủ lông vũ để làm tăng diện tích tiếp xúc giữa cơ thể với môi trường không khí. Ngoài ra, chi trước của chim
biến thành cánh để giúp chim bay lượn. Chi sau có xương bàn dài, giúp chim dậm nhảy, có 3 ngón trước, 1 ngón sau và có vuốt để giúp chim có thể quặp vào cành cây khi đậu. Ngoài ra, mỏ sừng của chim có hàm không có răng làm cho đầu chim nhẹ. Và chim có khoảng 9.600 loài chia thành 27 bộ, Việt Nam có khoảng 830 loài. Và lớp chim được chia làm 3 nhóm. Nhóm chim chạy đại diện có đà điểu. Nhóm chim bơi đại diện có chim cánh cụt. Và nhóm chim bay với nhiều loài chim khác nhau đại diện là chim ưng. Và đây là hình ảnh các giống đà điểu thuộc nhóm chim chạy. Chúng có chân cao, 3 ngón, chạy rất nhanh trên thảo nguyên. Và đây là hình ảnh các giống chim cánh cụt thuộc nhóm chim bơi, có cánh khỏe, lông không thấm nước, bơi lội giỏi, đi lại vụng về trên cạn. Và đây là hình ảnh các loài chim thuộc nhóm chim bay. Nhóm chim bay có số loài lớn nhất, bay ở các cự ly khác nhau và chia làm 4 bộ như bộ gà, đại diện có gà, bộ câu vân vân. Bộ ngỗng như đại diện có ngỗng, vịt trời. Bộ cắt có đại diện như chim ưng. Bộ cú như cú lợn, cú mèo, với các đặc điểm đặc trưng của từng bộ. Ví dụ như bộ gà có mỏ ngắn và ăn hạt. Bộ ngỗng thì có đặc điểm là chân có màng bơi, bơi lội giỏi nhưng đi lại vụng về trên cạn. Bộ cắt thì chuyên săn bắt mồi về ban ngày, bắt chim gặm nhấm gà vịt, có mỏ quặp sắc nhọn. Bộ cú thì lại chuyên săn bắt mồi về ban đêm, bắt chim gặm nhấm gà vịt, có mỏ quặp nhưng nhỏ hơn so với bộ cắt. Và đây là hình ảnh của một số loài chim, ví dụ như chim hút mật hoa, vịt hồng hạc, chim bói cá. Chim ăn sâu bọ, ăn động vật, gặm nhấm bổ sung vào ban ngày và là loài có ích. Và đây là một đoạn video về đời sống tập tính rất sinh động và đa dạng của động vật lớp chim. Chúng ta sẽ đi tìm hiểu về đặc điểm của lớp thú. Thú có lông mao bao phủ, đẻ con nuôi con bằng sữa mẹ, với các đại diện như gấu Bắc Cực, dơi, cá heo, kangaroo, sư tử, thú mỏ vịt, cá voi, sóc, khỉ, hổ, tê giác, voi. Và thú gồm 4.600 loài được chia làm 26 bộ. Và theo sự sinh sản, thú được chia làm 2 loại: thú đẻ trứng, đại diện có thú mèo vịt; thú đẻ con có con sơ sinh rất nhỏ, đại diện có kangaroo; và con sơ sinh phát triển bình thường bao gồm các loại thú còn lại. Với thú mỏ vịt thì chúng đẻ trứng, có tuyến sữa, nuôi con bằng sữa mẹ. Nhìn vào thú mỏ vịt ta thấy chúng có mỏ giống vịt, chân có màng bơi, tuy nhiên được xếp vào lớp thú do có lông mao bao phủ. Và con của thú mỏ vịt đẻ ra thì rất nhỏ nhưng đã được nuôi bằng tuyến sữa ở trên cơ thể thú mẹ, và nuôi khoảng 4 đến 5 tháng thì thú mỏ vịt đã có thể biết bơi và có thể sống tự do. Với kangaroo, con sơ sinh đẻ ra rất nhỏ, chỉ bằng hạt đậu ngự, dài khoảng 2,5 cm. Và sau khi đẻ ra, thú con sẽ lần theo dấu vết lông và đi tìm đến cái túi da ở dưới bụng của thú mẹ, đồng thời ngậm lấy núm vú ở trong túi da và được thú mẹ nuôi khoảng 1 năm tuổi, và cho đến khi đầy đủ các bộ phận trên cơ thể và có khả năng đi lại được ở bên ngoài để tồn tại tự do thì kangaroo sẽ nhảy ra khỏi túi của cơ thể mẹ và sống độc lập.
theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu về bộ cá voi. Bộ cá voi đại diện có cá voi xanh, còn gọi là cá ông, dài khoảng 33,3 mét, nặng khoảng 183 tấn và là loài động vật lớn nhất từng tồn tại từ trước đến nay. Cá voi xanh hô hấp hoàn toàn bằng phổi, tim có 4 ngăn và là động vật máu nóng. Có vây nằm ngang, có mầm bóng của xương 5 ngón và có lông mao. Đặc biệt cá voi xanh đẻ con, nuôi con bằng sữa mẹ. Miệng cá voi có những tấm sừng để lọc thức ăn. Chúng ta sẽ đi tìm hiểu đặc điểm của bộ thú ăn sâu bọ. Bộ thú ăn sâu bọ đại diện có chuột chù, thú ăn kiến, tê tê, chuột chuỗi. Và chúng ta quan sát hình dạng bên ngoài, chúng ta thấy các con thú ăn sâu bọ đều có mõm kéo dài tạo thành vòi. Mõm kéo dài thành vòi là để lùng sục thức ăn. Đồng thời chúng ta quan sát phần xương sọ của thú ăn sâu bọ, ta thấy các răng của nó đều sắc nhọn để cắn vỏ của sâu bọ được tốt hơn. Và quan sát kỹ phần chi trước của chuột chuỗi cũng như tê tê, ta thấy chi trước có các móng vuốt to, thô nhưng móng vuốt cùn, bởi vì thường xuyên phải dùng chi trước để đào bới để tìm sâu bọ, cho nên móng vuốt cùn. Và quan sát kỹ mắt của chuột chuỗi, ta không thấy đâu cả, mắt của nó đang lẫn ở bên trong của lớp lông mao. Do vậy mắt của chúng kém tinh. Chúng sẽ kém tinh ở bộ phận này để sẽ nhạy bén ở bộ phận khác. Đặc biệt mũi của nó rất nhạy bén để có thể đánh hơi để tìm mồi. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu đặc điểm của bộ thú là bộ gậm nhấm, với các đại diện như chuột đồng và họ hàng nhà chuột đồng thì đông lắt nhắt, gồm các loại như chuột đực, chuột cái, chuột nhắt, chuột con. Và các đại diện tiếp theo của bộ gậm nhấm như là chuột lang, nặng từ 60 đến 120 kg, chả to ghê, có thể to bằng một con heo nái hoặc một con bò mộng ấy chứ. Và đại diện của bộ gậm nhấm còn kể đến đó là sóc đỏ có bộ lông màu đỏ, sóc chuột có bộ lông sọc vằn, chuột lang có những khoang vàng, khoang đen, khoang trắng. Và quan sát kỹ bộ răng của bộ gậm nhấm, ta thấy răng của chúng là có các cái khoảng trống hàm và có các răng cửa to, cong, sắc và đặc biệt mọc ra liên tục và thiếu răng nanh. Răng cửa mà mọc ra liên tục thì chứng tỏ cái răng này nó sẽ làm cho cơ thể của nó rất là khó khăn trong quá trình vận chuyển, bởi vì răng của nó lớn hơn cả người ấy chứ. Nhưng động vật gậm nhấm người ta xếp vào loại siêng ăn, và chúng phải siêng thôi, bởi vì chúng phải thường xuyên mài mòn răng để cho răng của chúng cùn đi thì mới có thể mang nổi cái bộ răng của nó mà sống tốt. Chính vì thế gậm nhấm sẽ là loài phá phách ghê gớm, đi đến đâu thì phá đồ đạc đến đấy. Chúng có thể gậm nhấm và phá hỏng tất cả các đồ đạc trong nhà, bao gồm tủ gỗ, quần áo, và thậm chí cắn tất cả các cây lúa, cây cỏ trên đường đi. Nói tóm lại, đặc điểm của bộ gậm nhấm là có các răng cửa cong sắc mọc ra liên tục, phải mài mòn răng, và chúng thiếu răng nanh, có khoảng trống hàm, với các đại diện như chuột bạch, chuột cống, chuột nhảy, sóc bay, chuột hamster, sóc bông. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu về bộ ăn thịt. Bộ ăn thịt với các đại diện như hổ, báo, chó sói lửa, mèo, chó sói, gấu Bắc Cực. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu đặc điểm của bộ thú ăn thịt. Chúng ta quan sát kỹ phần hộp sọ của thú ăn thịt với hàm răng của chúng. Răng của chúng có đủ 3 loại răng: răng cửa, răng nanh và răng hàm. Đặc biệt, răng nanh của chúng cong, sắc, nhọn để cắn xé mồi,
răng hàm có nhiều mấu để nghiền thức ăn. Và quan sát kỹ chân của các động vật ăn thịt, chân của chúng có đệm thịt giúp cho chúng đi êm. Điều đó cho thấy ngay cả con mồi cũng không thể phát hiện ra chúng khi chúng đứng gần ngay bên cạnh, bởi vì chúng đi rất nhẹ nhàng và rất êm. Và đặc biệt khi chân của chúng dương ra thì bộ vũ khí sắc bén ở đây chính là bộ móng vuốt sắc, giúp cho chúng cào và vồ mồi rất chuẩn. Thật tội nghiệp cho con mồi nào khi bị chúng rình và vồ, chắc chắn sẽ bị tiêu đời rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu đặc điểm của bộ thú móng guốc. Thú móng guốc bao gồm các đại diện như lợn, bò, ngựa, tê giác. Và chân của chúng có đặc điểm gì mà gọi là bộ móng guốc? Quan sát kỹ các ngón chân, ở đốt cuối cùng của mỗi ngón luôn có hộp sừng bao bọc, còn gọi là guốc. Và khi chúng di chuyển ở trên nền gạch, nền đá sẽ nghe các tiếng lộc cộc như tiếng của người mang guốc vậy. Và bộ móng guốc được chia làm hai loại, đó là bộ guốc có số ngón lẻ 1 hoặc 3 ngón thì gọi là bộ guốc lẻ, và bộ guốc mà có số ngón chẵn 2 hoặc 4 ngón thì xếp vào bộ guốc chẵn. Bộ guốc lẻ bao gồm các loài như ngựa, tê giác. Chúng là những loài không nhai lại, có sừng hoặc không có sừng. Chà, đến bây giờ các bạn đừng nghĩ con ngựa có sừng đấy nhé. Con ngựa là loài không có sừng. Còn loài tê giác thì có loại tê giác 1 sừng hoặc 2 sừng. Còn bộ guốc chẵn gồm các đại diện như lợn và bò, thì các con này có con nhai lại, có con không. Chúng ta đừng bảo là lợn của chúng ta nhai lại nhá. Con lợn chưa bao giờ nhai lại cả, nhưng bò và trâu đều nhai lại. Và đặc biệt các con động vật nhai lại thì có 2 loại sừng, sừng đặc hoặc sừng rỗng. Ví dụ sừng đặc như nhung hươu nai, sừng rỗng ví dụ sừng trâu bò. Ngay sau đây là một số đại diện thuộc bộ guốc chẵn như con dê, hươu, nai, bò tót, tinh dương sừng xoắn và cừu. Một số loại động vật thuộc bộ guốc chẵn như trâu, bò, lạc đà, hoãng, hươu cao cổ. Các động vật thuộc bộ guốc lẻ như con la là động vật được lai bởi ngựa vằn và con lừa. Ngoài ra còn kể đến động vật thuộc bộ guốc lẻ như là các loại ngựa, ngựa vằn, tê giác 1 sừng, tê giác 2 sừng. Ngoài ra chúng ta phải kể đến một bộ thú nữa, đó là bộ voi. Bộ voi có đặc điểm là chân có móng guốc, có 5 ngón. Nhưng tại sao voi không xếp vào bộ guốc lẻ mà xếp vào một bộ riêng biệt? Voi được xếp vào một bộ riêng biệt là bởi vì voi có những đặc điểm đặc trưng chỉ có bộ voi mới có, như là có mũi kéo dài tạo thành vòm, có các răng nanh cong sắc tạo thành ngà, và ngà voi là vũ khí giúp nó tự vệ để chống lại kẻ thù. Voi sống đàn, ăn thực vật và là người khá hiền. Nói thì nói hiền vậy thôi, nhưng nếu chúng ta đi rừng mà gặp voi thì chúng ta cũng cần phải tránh, bởi vì lúc đó voi sẽ tưởng chúng ta là kẻ thù, sẽ tấn công nó, do vậy nó có thể hút chúng ta. Và một loại bộ thú nữa phải kể đến đó là bộ linh trưởng, gồm vượn, khỉ bạc mã, tinh tinh, đười ươi, gorilla. Và bộ linh trưởng có đặc điểm là bàn tay, bàn chân có 5 ngón, ngón cái có thể đối diện với các ngón khác, giúp nó cầm nắm leo trèo và đi lại bằng hai chân. Bộ linh trưởng được chia làm 3 loại. Loại thứ nhất là khỉ, có chai mông, túi má lớn và đuôi rất dài. Chúng sống theo đàn. Loại thứ hai là vượn. Vượn là chai mông nhỏ, không có túi má và đuôi. Vượn cũng sống theo đàn. Loại thứ ba là khỉ hình người. Khỉ hình người bao gồm tinh tinh, đười ươi và gorilla. Chúng
có đặc điểm là không có chai mông, không có túi má và không có đuôi. Chúng có thể sống đơn độc hoặc sống theo đàn. Và loài người của chúng ta được xếp vào bộ linh trưởng. Và đến đây thì có bạn sẽ hỏi là không lẽ tổ tiên của chúng ta là một chú khỉ, hay là một ông vượn, hoặc là một bác tinh tinh, hoặc bác đơ mi nào đó? Không, mà cách đây khoảng 300.000 năm, lúc đó ở bộ linh trưởng xuất hiện một loài vượn cổ có những hình dạng giống với con người, như là có khả năng đứng thẳng, đi bằng hai chân, đầu hướng về phía trước, và có khả năng sử dụng công cụ lao động nhờ khối óc cũng như là bàn tay lao động. Lúc đó người tinh khôn, hay còn gọi là người vượn cổ, đã biết tìm những công cụ lao động và biết tìm ra để kiếm thức ăn. Và con người của chúng ta lúc đó đã biết ăn chín uống sôi, và từ khi biết ăn chín uống sôi thì thế giới loài người đã khác hẳn với thế giới động vật, và họ có đời sống văn minh hơn, như là họ đã biết lao động, biết trồng trọt, chăn nuôi và biết xây dựng xã hội loài người.